Hello mọi người, hôm nay cùng mình móc một cái nút áo hình mặt mèo như thế này nhé. Mình sử dụng len Susan 5, kíp móc 2.5mm. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau móc luôn nhé. Đầu tiên các bạn tạo một nút thắt, sau đó lên 6 mũi xích. Chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên này để tạo thành một cái vòng tròn. Sau đó lên một mũi xích. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 10 mũi đơn vào trong cái vòng tròn này. Sau khi đã móc xong 10 mũi đơn rồi, chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên này để kết hàng. Tiếp tục lên một mũi xích để móc hàng số 2. Ở hàng số 2, mỗi chân móc các bạn móc 2 mũi đơn. Sau khi móc xong hàng số 2 rồi, chúng ta sẽ có tổng cộng là 20 mũi móc đơn. Sau đó trượt mũi để kết hàng. Tiếp tục lên một mũi xích. Bỏ qua chân móc đầu tiên này, bắt đầu móc vào chân móc thứ hai, một mũi đơn. Tiếp tục là một mũi kép chung chân. Tiếp theo là một mũi đơn chung chân. Như vậy chúng ta sẽ móc một đơn, một kép, một đơn chung một chân móc. Tiếp theo móc 3 mũi trượt. Sau đó chúng ta sẽ tiếp tục móc cụm một đơn, một kép, một đơn chung một chân móc. Cuối cùng chúng ta sẽ móc mũi trượt đến hết hàng.
Sau đó chúng ta cắt len. Chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa này đi. Như vậy là chúng ta đã móc xong một cái nút áo hình mặt mèo rất là dễ thương như thế này rồi.